nay mình sẽ hướng dẫn mọi người bắt bông hoa mau lương xoắn này, hoa hồng và hoa tầm nhé. Thì mình sẽ đều dùng đuôi hoa hồng phản. Trước khi là mau lương xoắn, mọi người sẽ đi đến điểm đó nhé. Mình sẽ đi đến phần đuôi hoa, mọi người cầm vừa đi lại nhé. Mình sẽ bơm nhẹ. Mình đi ngược chiều, đi cao dần lên. Cánh ngắn. Mình sẽ nở ra thì mình sẽ nghiêng người ra. Hoa tầm mình sẽ đi đến 5